11:30, quân ta tiến vào Sài Gòn đánh chiếm Dinh Độc Lập, vô cùng tham nguyện. Dương Văn Minh đầu hàng vô điều kiện. Cờ đỏ sao vàng hấp với tung bay trên nóc Dinh Độc Lập. Chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng.
càng nhiễm nhược, thực dân pháp càng lớn đối. Vì sự quyết tâm của chúng ta một lần nữa, không, chúng ta phải hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chúng con tự hào và luôn nói cha biển của cha ơi đã được thay đổi tên cha biển non sông cổ tải khi nước ta được giải hòa. Chí quê nhà đem cho ánh sáng khắp mọi nhà, con cháu xa gần không quá xa, huynh bên cạnh nằm với ông cha, sơn hà xa tắc lòng thiêng tha, chú toàn phép được sấm ngọc ca, quê hương đất nước vui mọi nhà. Oh,
thi của đội chơi số 04. Xin chúc mừng tất cả các con. Vâng, quý vị, các con của chúng ta rất là giỏi phải không ạ? Và để mô tả được trọn vẹn phần thi tài năng của các con, mời quý vị cùng đoàn thể hội thi sẽ đến với phần thể hiện. Thank you.
do và quyền mưu cầu hải công. Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và chúng ta đã thành một nước tự do độc lập. Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết dân tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của lại để giữ vững quyền tự do độc lập. Thank you.
Thank you.